1959, trong một cuộc phỏng vấn với BBC, Carl Jung, nhà tâm lý học sáng lập trường phái tâm lý học phân tích, cho biết ông bắt đầu xây dựng học thuyết này từ khi còn là bác sĩ tại Bệnh viện Tâm thần ở Thụy Sĩ. Ông nhận ra các ảo giác mà bệnh nhân tâm thần phân liệt nhìn thấy có một điểm chung, đó là chúng đều là những biểu tượng cổ xưa. Năm 1906, có một bệnh nhân nói với Carl Jung rằng người đó nhìn thấy mặt trời chiếu ra một tia sáng trông như thể mặt trời đang mọc đuôi. Carl Jung nhận ra hình ảnh đó rất giống với một biểu tượng được ghi lại trong cổ thư của giáo phái Mitra thời La Mã. Ông bắt tay vào nghiên cứu và từ đó xây dựng nên một học thuyết về sự vô thức tập thể. Theo học thuyết này, sâu thẳm trong mỗi chúng ta có một nơi lưu trữ tất cả tri thức, trải nghiệm được đúc kết bởi tổ tiên và có sẵn trong tiềm thức của con người từ khi sinh ra mà không bị ảnh hưởng bởi môi trường hay hoàn cảnh. Carl Jung tin rằng con người sở hữu nhiều thứ không tự mình đạt được mà là thừa kế từ tổ tiên. Đây chính là tiền đề cho những nghiên cứu về thứ gọi là ký ức di truyền, Inherited Memories. Theo trang Telegraph, ký ức di truyền có nghĩa là ký ức của con người, bao gồm cả những thông tin mà thế hệ trước đã tiếp nhận và được truyền lại cho các thế hệ sau. Khi đó, những trải nghiệm không thuộc về một cá nhân duy nhất mà là của một tập thể. Trong cuốn sách Nỗi đau này không thuộc về bạn, một chuyên gia trong lĩnh vực sang chấn tâm lý liên thế hệ có nhắc đến câu chuyện của Gretchen. Gretchen là một người phụ nữ mắc chứng rối loạn lo âu và trầm cảm nghiêm trọng. Mặc dù cô chưa từng trải qua bất kỳ biến cố nào trong đời, tình trạng của Gretchen được cho là bắt nguồn từ quá khứ của người bà quá cố. Bà của Gretchen là một trong những người sống sót sau cuộc diệt chủng Do Thái. Tuy nhiên, cả gia đình của bà đều đã bị thảm sát tại một trại tập trung ở Ba Lan. Dựa trên câu chuyện của Gretchen và nhiều người khác có hoàn cảnh tương tự được kể lại trong cuốn sách, Mark Wolynn chỉ ra rằng con người có khả năng kế thừa cảm xúc và những chấn thương tâm lý từ các thế hệ trước như ông bà, cha mẹ. Wolynn cũng đề cập đến các công trình nghiên cứu của tiến sĩ giáo sư tâm thần học và khoa học thần kinh Rachel Yehuda. Giáo sư Yehuda cùng các cộng sự của bà sở hữu nhiều nghiên cứu thu hút sự chú ý, trong đó có nghiên cứu về những người sống sót sau nạn diệt chủng Do Thái. Bà đã phân tích 32 người Do Thái và các con của họ. Đây đều là những người đã từng bị giam giữ trong các trại tập trung, từng chứng kiến hoặc chịu tra tấn trong giai đoạn Thế chiến thứ hai. Sau đó, bà và các cộng sự đã nhận ra rằng khả năng mắc rối loạn căng thẳng của những đứa trẻ có ba mẹ sống sót qua thời kỳ diệt chủng cao hơn so với những đứa trẻ sinh ra trong gia đình Do Thái không chịu ảnh hưởng bởi chiến tranh. Trong một nghiên cứu khác của giáo sư Kenya Boker đến từ Đại học Haifa, Israel, con trẻ của những nạn nhân cuộc diệt chủng Do Thái dễ mắc các bệnh như béo phì, tiểu đường và tâm thần phân liệt khi trưởng thành và thường mất sớm. Các nhà khoa học cho rằng các sang chấn tâm lý của người mẹ sau khi trải qua giai đoạn nạn đói mùa đông Hunger Winter tại Hà Lan vào năm 1945 là nguyên nhân gây nên hiện tượng này. Vậy câu hỏi đặt ra, ký ức của con người bao gồm cả những trải nghiệm và cảm xúc có thực sự được truyền từ đời này qua đời khác hay không? Chúng ta vẫn thường nghe những câu nói như con có đôi mắt giống mẹ hay con có nụ cười giống ba. Những đặc điểm như màu mắt, màu tóc hay chiều cao đều là những đặc điểm được truyền từ cha mẹ qua con cái thông qua gen. Gen là tập hợp các phân tử ADN hoặc ARN bên trong các tế bào của chúng ta. Trong đó, ADN còn được biết đến với cái tên bản thiết kế di truyền. Nhờ vào khả năng lưu trữ các thông tin sinh học của con người và di truyền chúng qua nhiều thế hệ, tương tự như ADN, ARN cũng có chức năng lưu trữ thông tin. Tuy nhiên, chỉ ADN mới có khả năng nhân đôi để sao chép thông tin. Do vậy, những đặc điểm ngoại hình hay thậm chí các bất thường bẩm sinh và bệnh tật như đái tháo đường hay ung thư đều có thể được truyền từ đời này qua đời khác. Để khám phá xem liệu ký ức có di truyền hay không, các nhà khoa học đã thực hiện các thử nghiệm trên động vật.
Thí nghiệm nổi tiếng nhất ngành di truyền học là thí nghiệm trên chuột của hai nhà khoa học Kerry Wrestler và Brian Diaz đến từ Đại học Emory, Mỹ. Wrestler và Diaz đã cho những chú chuột ngửi một mùi hương gần giống với mùi hoa anh đào, đồng thời sốc điện nhẹ để tạo ra nỗi sợ cho chúng. Kết quả cho thấy dù chưa từng tiếp xúc với mùi hoa anh đào trước đó, nhưng con của các chú chuột được đem ra làm thí nghiệm vẫn tỏ ra sợ sệt khi lần đầu ngửi thấy mùi hương này. Không dừng lại ở đó, thế hệ thứ 3, tức đời cháu, cũng có phản ứng tương tự. Hai nhà khoa học tiếp tục thực hiện thí nghiệm trên những chú chuột con, thụ tinh ống nghiệm bằng tinh trùng của những con đực nhạy cảm với mùi hoa anh đào, và tiếp tục thu được kết quả giống với những thí nghiệm trước đó. Wrestler và Diaz đã nghiên cứu xem liệu chuột cái có khả năng truyền lại nỗi sợ cho các con như chuột đực hay không. Và câu trả lời là có. Để giải thích cho hiện tượng nói trên, các nhà nghiên cứu cho rằng ADN và não bộ của những chú chuột bị sốc điện đã có sự thay đổi. Mặc dù lý do vì sao chúng lại có thể thay đổi vẫn còn là một ẩn số, nhưng không thể phủ nhận rằng loài chuột có khả năng di truyền ký ức, ít nhất là qua 2 thế hệ liên tiếp. Tiến sĩ Isabel Mansui đến từ Đại học Zurich, Thụy Sĩ, là một trong những nhà khoa học dành nhiều tâm huyết cho giả thuyết không phải tất cả các đặc điểm di truyền đều được mã hóa trong ADN. Thay vào đó, theo bà, cơ chế ngoại di truyền học với các yếu tố bên ngoài như môi trường, hành vi cũng góp phần tạo ra hiện tượng di truyền ký ức. Nghiên cứu của Mansui điều tra cách các sang chấn mà chuột cái trải qua có thể ảnh hưởng đến con của chúng tương tự như con người. Để mô phỏng sang chấn tâm lý, bà tách chuột mẹ ra khỏi chuột non một cách bất ngờ và để chúng sống trong một môi trường tràn ngập sự căng thẳng. Bà cũng can thiệp vào quá trình nuôi dưỡng con của chuột mẹ bằng cách nhốt chúng vào một cái ống hoặc thả chúng xuống nước. Đó đều là những hành động gây căng thẳng cho chuột. Khi chuột mẹ quay lại chuồng của chuột con, chúng trở nên hoảng loạn và mất tập trung. Chúng thường bỏ mặc các con, và điều này càng làm cho chuột con căng thẳng hơn. Kết quả cho thấy chuột con có sự thay đổi về hành vi, và những hành vi này tồn tại qua nhiều thế hệ sau đó. Những con non này thường thực hiện các hành động mạo hiểm, ví dụ như nhảy xuống nước, tương tự như những ký ức mà tổ tiên chúng đã trải qua. Để tách biệt ảnh hưởng của sang chấn khỏi phong cách nuôi dạy, bà tập trung vào những con chuột đực và phối giống chúng với những con cái chưa trải qua các chấn thương tâm lý. Bà cũng đảm bảo rằng chuột cha sẽ không can thiệp vào quá trình nuôi dạy con. Sau khi lặp lại các thí nghiệm của mình với 6 thế hệ liên tiếp của chuột, Mansui đã xác nhận rằng con cháu của những con chuột cha bị sang chấn thay đổi hành vi một cách đáng kể ngay cả khi không gần gũi với chuột cha. Chẳng hạn, những con chuột này có các biểu hiện của trầm cảm, chứng bỏ cuộc nhanh hơn khi gặp phải những tình huống khó khăn. Trong một bài phát biểu vào năm 2019, giáo sư Oded Vechavi đến từ Đại học Tel Aviv, Israel đã chia sẻ những phát hiện của mình về ký ức di truyền sau các thử nghiệm trên loài giun. Ông phát hiện ra rằng loài giun với tên khoa học Selegans có khả năng di truyền ký ức thông qua việc sản sinh ra các ARN để lưu trữ thông tin. Trong một thí nghiệm của mình, giáo sư Oded đã tiến hành so sánh giữa những con giun bị bỏ đói và những con giun được cho ăn đủ. Kết quả cho thấy những con giun bị bỏ đói tự động tạo ra một loại ARN có thể kiểm soát các gen điều khiển nguồn dinh dưỡng trong cơ thể. Những tế bào ARN này được di truyền qua nhiều đời, và đến đời thứ 4, giáo sư Oded quan sát được rằng tuổi thọ của con giun đã tăng lên và nó sở hữu khả năng chống chịu cơn đói ưu việt hơn các thế hệ trước. Vậy là không những loài giun có khả năng di chuyển ký ức qua nhiều thế hệ, mà khả năng kỳ diệu này còn giúp chúng thích nghi tốt hơn với điều kiện sống khắc nghiệt. Ngoài hai nghiên cứu trên, còn rất nhiều nghiên cứu khác trên động vật về ký ức di truyền. Ngược lại, hiện nay vẫn chưa có nghiên cứu nào đủ sức nặng để khẳng định rằng con người cũng có khả năng kế thừa ký ức từ các thế hệ trước. Theo giáo sư Oded, nguyên nhân là vì con người là một sinh vật có cấu tạo phức tạp hơn so với các sinh vật khác. Loài giun Selegans được đánh giá là một loài động vật đơn giản và rất phù hợp để chọn làm đối tượng nghiên cứu. Chúng có kích thước nhỏ và sở hữu nhiều loại tế bào chuyên biệt như tế bào thần kinh và tế bào cơ, tương tự như các loài động vật lớn hơn, phức tạp hơn, dù chỉ có khoảng 300 neuron thần kinh. Trong khi đó, con số này ở con người lên đến hàng tỷ. Ngoài ra,
Tiến sĩ Mansui đánh giá việc nghiên cứu trực tiếp trên con người còn gặp nhiều trở ngại liên quan đến yếu tố môi trường, đặc điểm di truyền đa dạng và các vấn đề đạo đức. Tuy nhiên, không vì vậy mà giới khoa học từ bỏ việc trả lời những câu hỏi xung quanh ký ức di truyền. Rất nhiều nghiên cứu hiện nay đang được thực hiện nhằm xác định rõ hơn về hiện tượng này. Một trong những hướng nghiên cứu nhận được nhiều sự quan tâm là tìm hiểu tác động của chấn thương tâm lý từ các cuộc chiến tranh đối với các thế hệ sau, đặc biệt là những nghiên cứu về cộng đồng người sống sót sau cuộc diệt chủng Do Thái tàn khốc hay những người lính trở về sau các cuộc chiến. Một nghiên cứu của giáo sư Dora Costa đến từ trường Đại học California, Mỹ đã chỉ ra rằng con trai của những người lính từng là tù nhân chiến tranh trong cuộc nội chiến có nguy cơ tử vong sớm hơn 1,11 lần so với con trai của những cựu binh khác, nghĩa là cao hơn 11%. Các nhà nghiên cứu cũng tìm ra được cơ chế cho phép truyền lại trải nghiệm sống và các kiến thức tích lũy được cho nhiều thế hệ sau này thông qua việc thay đổi một gen cụ thể, ví dụ như ADN hoặc ARN. Tiến sĩ Tracy Bell từ trường Đại học Maryland, Mỹ đã phát hiện ra rằng stress có thể làm thay đổi các phân tử ARN không mã hóa trong tinh trùng và có khả năng những thay đổi này sẽ được di truyền qua các đời con cháu. Có hai loại ARN là ARN mã hóa và ARN không mã hóa. ARN không mã hóa lại tiếp tục được phân chia thành nhiều loại khác nhau. Trong đó có một loại ARN không mã hóa có kích thước nhỏ hơn, thường được gọi với cái tên khoa học là Short Non-Coding RNA. Các phân tử ARN nhỏ bé này tham gia vào quá trình phân loại tế bào, góp phần điều tiết các quá trình di truyền, và chúng có khả năng biến đổi cấu trúc của tế bào để thích nghi với môi trường xung quanh. Hai nhà khoa học Bell và Mansui đã tìm ra sự thay đổi trong các phân tử ARN không mã hóa có kích thước nhỏ hơn trong tinh trùng của các cá thể chuột đực gặp các chấn thương tâm lý. Sự thay đổi này được cho là nguyên nhân dẫn đến hiện tượng di truyền ký ức của chuột. Có thể thấy phần lớn những nghiên cứu đã có hiện nay đều là tập trung khai thác khía cạnh sang chấn tâm lý, do đây là hiện tượng có thể tác động mạnh mẽ đến tâm lý con người. Nhưng ký ức không chỉ có vậy. Ký ức là các thông tin như kiến thức, kinh nghiệm sống mà não bộ lưu trữ được sau các tương tác với môi trường bên ngoài và sẽ được tái hiện khi cơ thể xảy ra phản ứng. Vậy nếu con người thực sự có khả năng di chuyển ký ức thì những gì chúng ta học được hay những cảm xúc vui vẻ, hạnh phúc có thể được để lại cho thế hệ con cháu như học thuyết vô thức tập thể của Carl Jung đã từng đề cập hay không? Và nếu con người thực sự có khả năng di chuyển ký ức thì những ký ức đó sẽ được truyền lại qua bao nhiêu thế hệ? Giáo sư Oded Rechavi cùng cộng sự của ông đã tiếp tục thực hiện các nghiên cứu trên loài giun Selegans và nhận ra rằng các ký ức chỉ có khả năng truyền từ 3 đến 5 thế hệ. Điều này bắt nguồn từ cơ chế tái thiết lập của gen đối với động vật nhằm đảm bảo sự bền vững của bản thiết kế di truyền ADN và tránh phát triển những đặc điểm không phù hợp với giống loài. Hầu hết các ký ức được ghi nhận trong khoảng thời gian trưởng thành đều bị xóa bỏ. Chỉ có một số ký ức được giữ lại để chuẩn bị sẵn sàng cho việc thích ứng khi môi trường biến đổi. Về mặt tích cực, ký ức di truyền là mảnh đất màu mỡ, có thể mở ra cho các nhà khoa học nhiều góc nhìn mới mẻ, có thể hỗ trợ các công trình tìm giải pháp ngăn chặn và chữa lành cho các chấn thương tâm lý. Trong loạt thí nghiệm trên loài chuột của hai nhà nghiên cứu Kerry Ressler và Brian Diaz, họ đã khám phá ra một hiện tượng thú vị, đó là hiện tượng đảo ngược ký ức di truyền. Ressler và Diaz cho những chú chuột thế hệ đầu tiên tiếp tục ngửi mùi hoa anh đào, nhưng lần này họ không sốc điện các chú chuột. Sau khi liên tục lặp lại việc tiếp xúc bình thường mà không gây đau đớn, các chú chuột không còn cảm thấy sợ hãi khi ngửi thấy mùi hoa anh đào nữa. Hai nhà khoa học cho biết, về mặt giải phẫu, gen của những con chuột đã khôi phục lại cấu trúc ban đầu, và quan trọng hơn hết, những ký ức về việc bị sốc điện cũng không còn truyền lại cho các thế hệ tiếp theo. Ý nghĩa của các nghiên cứu không chỉ dừng lại ở phòng thí nghiệm mà sẽ còn trở thành nền tảng vững chắc để ứng dụng vào việc chữa lành sang chấn. Suy cho cùng, ký ức di truyền vẫn là một chủ đề đầy bí ẩn và hứa hẹn trong lĩnh vực tâm lý học và di truyền học. Thông qua những kết quả nghiên cứu hiện nay, có thể thấy ngoài ADN và ARN, thì các yếu tố như môi trường, gia đình, xã hội cũng ảnh hưởng mạnh mẽ từ ký ức và tâm lý của các thế hệ tương lai. Theo quý vị,
có thể để lại ký ức cho thế hệ tiếp theo, thì nó sẽ là ký ức gì?